mạng y tế, vì sức khỏe cộng đồng. Chào bạn, bạn đang nghe audio chuyên mục các ngành khác trên website mạng y tế.vn. Bệnh dạ dày với Helicobacter pylori dương tính. Vi khuẩn Helicobacter pylori (HP) là một loại vi khuẩn phổ biến trong niêm mạc dạ dày. Nguyên nhân hàng đầu gây ra các bệnh về dạ dày. Vi khuẩn HP có nhiều trong nước bọt, trong màng cao răng, trong niêm mạc dạ dày của người bệnh, nên rất dễ lây từ người bệnh sang người lành thông qua đường ăn uống. Do thói quen ăn uống của người Việt Nam như ăn chung chén nước chấm, dùng đũa của mình, gắp thức ăn cho người khác để bày tỏ sự hiếu khách, dùng chung một chén rượu, và do chúng lây nhiễm qua nhiều đường khác nhau nên tỷ lệ người nhiễm vi khuẩn HP ở Việt Nam là hơn 80% dân số. 1. Đường lây nhiễm. Để tránh lây nhiễm cho những người thân trong gia đình, chúng ta cần hiểu rõ những đường lây của vi khuẩn HP. Dưới đây là những con đường dễ lây nhiễm vi khuẩn HP. Lây qua đường miệng. Vi khuẩn HP được tìm thấy trong nước bọt, cao răng, khoang miệng của người bệnh. Do đó, chúng được lây truyền từ người này qua người khác khi dùng chung bàn chải đánh răng, dùng chung chén đũa, muỗng, hôn trực tiếp, mẹ nhai mớm cơm cho con. Lây qua đường phân miệng. Vi khuẩn HP được đào thải qua đường phân của người bệnh, nên được lây nhiễm khi vệ sinh tay không sạch sẽ, khi đi tiêu và trước khi ăn, hoặc có thể nhiễm qua trung gian của côn trùng như ruồi, gián, chuột, vân vân. Lây qua đường dạ dày miệng. Ở người có vi khuẩn HP trong dạ dày, thì khi bị trào ngược hoặc ợ chua, có thể đẩy vi khuẩn lên trên miệng cùng với dịch dạ dày. Lây qua đường dạ dày. Đây là đường lây nhiễm rất quan trọng, bởi nó lây nhiễm trong quá trình người bệnh làm nội soi tại các cơ sở y tế. Khi nội soi dạ dày cho người bệnh có vi khuẩn HP, nếu vệ sinh đầu giò không đủ sạch, vi khuẩn HP sẽ lây nhiễm sang người lành. 2. Những triệu chứng. Người bị nhiễm vi khuẩn HP thường không có triệu chứng đặc trưng. Chỉ tới khi người bệnh bị đau dạ dày với những biểu hiện khác nhau thì vi khuẩn HP mới được phát hiện. Tuy nhiên, nếu nhận thấy các dấu hiệu và biểu hiện bệnh của dạ dày tá tràng thì phải kiểm tra vi khuẩn HP qua nội soi dạ dày, vì loại vi khuẩn này là nguyên nhân gây bệnh. Hầu hết những người nhiễm vi khuẩn HP đều không có triệu chứng gì. Thế nhưng, cũng không phải tất cả những người nhiễm HP đều phát bệnh dạ dày, vì cơ thể của một số người có khả năng kháng lại tác hại của vi khuẩn HP. Theo thống kê, có khoảng 50% dân số thế giới nhiễm HP, nhưng chỉ có khoảng 10% trong số đó có bệnh lý về dạ dày tá tràng và 1-3% bị ung thư dạ dày. Tỷ lệ người nhiễm vi khuẩn HP ở Việt Nam là hơn 80% dân số. Tuy nhiên, có một số dấu hiệu báo hiệu tình trạng nhiễm vi khuẩn HP, như đau hoặc bỏng rát vùng bụng trên, đau bụng tăng lên khi đói, buồn nôn, ngay cả khi không có thức ăn trong bụng, nôn khan, nôn buổi sáng sớm, chán ăn, ợ chua, đầy bụng, sụt cân không rõ nguyên nhân, thiếu máu, thiếu sắt không rõ nguyên nhân. Mặt khác, còn có một số yếu tố làm gia tăng nguy cơ nhiễm vi khuẩn như sống trong điều kiện đông đúc như gia đình hoặc cộng đồng đông người thì nguy cơ nhiễm HP cao hơn. Sử dụng nguồn nước không đảm bảo vệ sinh cũng là yếu tố làm gia tăng nguy cơ nhiễm HP. Người dân ở các nước đang phát triển, sống trong môi trường đông đúc, điều kiện vệ sinh kém thì nguy cơ bị nhiễm HP cao hơn. Sống chung với người bị nhiễm vi khuẩn HP cũng có nguy cơ bị lây nhiễm HP từ người đó. 3. Những bệnh lý dạ dày. Nhiễm vi khuẩn HP sẽ gây ra những bệnh lý ở dạ dày như loét dạ dày, tá tràng. Vi khuẩn HP làm tổn thương lớp chất nhầy bảo vệ dạ dày, tá tràng, do đó tạo điều kiện cho axit tấn công niêm mạc dạ dày, tạo ra vết loét, và có khoảng 10% người bệnh có HP dương tính bị loét dạ dày, thủng dạ dày. Vi khuẩn HP tồn tại trong ổ loét lâu ngày, có thể ăn thủng lớp niêm mạc thanh mạc dạ dày và xuyên qua lớp cơ gây thủng dạ dày. Viêm dạ dày tá tràng. Vi khuẩn HP kích thích lớp niêm mạc tế bào, gây sung huyết, viêm niêm mạc, gây ra tình trạng viêm ở dạ dày tá tràng.
4. Điều trị. Để điều trị vi khuẩn HP, hiện nay các bác sĩ chuyên khoa sử dụng phác đồ điều trị, mà trong đó có ít nhất 2 loại kháng sinh, cùng với một thuốc giảm tiết axit dạ dày, có thể kèm theo muối bismuth. Tuy nhiên, hiện nay tỷ lệ HP kháng thuốc đang gia tăng nhanh chóng. Chính vì thế, các nhà khoa học luôn phải tìm ra các loại kháng sinh mới, đặc hiệu hơn trên vi khuẩn HP. Ngoài ra, các biện pháp kết hợp mới nhằm làm gia tăng hiệu quả, vừa diệt HP, vừa phòng ngừa lây nhiễm, tái nhiễm HP là hướng quan tâm hàng đầu hiện nay của y học. Để điều trị vi khuẩn HP hiệu quả, ngoài việc dùng thuốc thường xuyên liên tục còn cần thực hiện 5 điều sau. Ăn chín với đồ dùng cá nhân riêng như chén, đũa, muỗng, ly. Ăn thức ăn dễ tiêu. Giảm mỡ béo. Không ăn chua, cay, không ăn thức ăn nguội hoặc thức ăn quá nóng và khô, khi ăn phải nhai chậm, nhai kỹ. Ăn đúng giờ, tránh để đói hoặc no quá. Kiêng rượu, bia, cà phê, thuốc lá, giảm stress vân vân. Tránh thuốc uống có ảnh hưởng đến dạ dày, như thuốc vitamin C, axit folic điều trị thiếu máu, các thuốc dạng sủi bọt, thuốc giảm đau kháng viêm và corticoid. Chế độ làm việc và nghỉ ngơi hợp lý. Tránh làm việc quá sức, căng thẳng, lo âu kéo dài, phiền muộn quá đáng, không thức khuya. Phải dùng thuốc theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ. Vì có thuốc phải uống trước bữa ăn, có thuốc uống sau ăn mới phát huy tác dụng. Uống thuốc phải đủ liều lượng, đủ thời gian, không được thấy hết đau tự ý ngưng thuốc. Thời gian điều trị trung bình khoảng 6 tuần. Tuyệt đối người bệnh không được tự điều trị. Lý do hiện nay vi trùng này kháng thuốc rất nhiều. Vì hiện nay việc tùy tiện mua thuốc để trị, do đó dễ gây kháng thuốc, gây nên sự thất bại trong điều trị. Sau thời gian dùng đủ thuốc, bắt buộc phải ngưng thuốc 2 tuần kiểm tra lại để xác định xem vi khuẩn HP đã hết chưa. Có như thế mới đánh giá kết quả chính xác. Nếu vi trùng âm tính, tức không còn trong dạ dày, thì mới chắc chắn khỏi bệnh. Nếu khi điều trị viêm dạ dày, chưa ngưng thuốc thì không được thử ngay, vì như thế sẽ không chính xác. Và sau khi lành bệnh, để tránh tái phát, nên thực hiện nghiêm túc các chỉ định điều trị ở trên. Hạn chế dùng các chất, các thuốc gây ảnh hưởng dạ dày. Đặc biệt, cần kiểm tra xem trong gia đình có ai nhiễm HP không, vì họ có thể là nguồn lây làm bệnh tái phát. 5. Phòng bệnh như thế nào? Để phòng ngừa nhiễm vi khuẩn HP, chúng ta cần hiểu được những con đường lây nhiễm chính của chúng. Có như thế mới chủ động phòng ngừa cho bản thân và gia đình, gồm các biện pháp sau. Không dùng chung dụng cụ ăn uống trong gia đình, như chung chén nước chấm, gắp thức ăn cho nhau. Cẩn thận khi ăn uống tại các hàng quán ven đường. Vì vệ sinh dụng cụ ăn uống rất kém, không loại bỏ hết được vi khuẩn HP. Thói quen ăn chung chén nước chấm. Dùng đũa của mình gắp thức ăn cho người khác, góp phần lây lan HP. Diệt trừ ruồi muỗi. Giữ gìn vệ sinh chén đũa sạch sẽ. Ngâm các dụng cụ ăn uống dùng chung trong gia đình, trong nước sôi. Không hôn trẻ, không cho trẻ ăn bằng cách nhai đút mớm. Tránh thói quen trộn thức ăn của trẻ nhỏ bằng đũa của mình trong bữa cơm gia đình. Các vật nuôi như chó mèo cũng được xác định là nguồn lây nhiễm vi khuẩn HP, vì vậy cần có những biện pháp vệ sinh sạch sẽ cho vật nuôi. Hạn chế ăn các loại đồ ăn sống, như rau sống, gỏi và các loại thức ăn lên men, như mắm tôm, mắm ruốc, cũng nên hạn chế ăn, vì đa số loại thực phẩm này không được vệ sinh sạch sẽ. Dễ gây các bệnh đường tiêu hóa, trong đó có nhiễm vi khuẩn Helicobacter pylori. Bác sĩ Hồ Văn Cưng. Nội dung bài viết đến đây là kết thúc. Nếu bạn có thắc mắc, câu hỏi gì xin hãy chia sẻ bình luận bên dưới bài viết này. Mời bạn hãy đăng ký kênh Mạng Y tế, chia sẻ bài viết này tới bạn bè và theo dõi thêm những audio tiếp theo. Hy vọng bài viết này sẽ đem lại cho bạn nhiều điều bổ ích. Chúc bạn luôn mạnh khỏe.